Xin chào các bạn đã trở lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Các bạn đã bao giờ chế biến tôm theo cách này chưa? Đoạn này nhìn giống như tôm hấp bia nhưng khẳng định là không phải món đó đâu nha. Bí quyết nằm ở đoạn sau. Thành phẩm ngon hơn nhiều và còn bảo quản được lâu nữa. Ăn với cơm, ăn chơi hay là làm món nhắm thì rất là bắt luôn. Tết đang tới rồi, mời các bạn xem đến cuối video ngắn này rồi cùng mình làm ý tưởng món ngon và đơn giản cho Tết này nhé. Mời các bạn cùng xem qua những nguyên liệu cần có trong bản sau. Ở đây mình có 2,4 kg tôm cả vỏ luôn nha. Nếu các bạn mua được tôm tươi, con to mẩy, khi làm sẽ cho thành phẩm càng ngon hơn nhé. Tôm của mình là tôm đông đá, mình đã cho xuống ngăn mát để rã đông từ từ. Tôm đã được rửa sạch với muối và giấm rồi đó các bạn. Các bạn có thể lấy chỉ sống lưng của tôm ra lúc này ha. Rất là đơn giản, các bạn chỉ dùng một cái tăm nè. Rồi các bạn khựi ở cái đốt thứ hai của tôm là mình dễ dàng lấy được chỉ đen của tôm ra nha. Bây giờ mình sẽ đem tôm này đi hấp chín. Đổ tôm vào chảo nè. Thêm khoảng 2 muỗng canh dầu ăn. Và 100 ml nước. Để lửa ở mức trung bình hen các bạn. Đảo đều lên. Nếu không dùng tôm có vỏ thì các bạn cũng có thể dùng tôm đã bóc vỏ sẵn, sẽ đỡ cực hơn nha. Thêm nửa chai bia vào. Mình hấp cùng tôm để tôm được thơm hơn ha. Lưu ý là đừng cho quá nhiều nước hay là bia nha, cho vừa thôi. Như vậy tôm sẽ giữ được độ ngọt của nó. Đảo đều cho tôm chín. Đến khi thấy tôm đỏ và đều lên như thế này, mình đậy nắp hấp thêm 2 phút nữa ha. Tôm lên màu đỏ gạch đẹp và thơm ngon quá các bạn ơi, rất là hấp dẫn luôn. Sau đó mình tắt bếp, đổ tôm ra rổ cho ráo nước, rồi chờ cho tôm nguội bớt. Bây giờ mình sẽ đi bóc vỏ tôm nha. Tôm luộc sơ như vậy vỏ rất là dễ bóc. Mình bóc hết vỏ và bỏ cái phần đầu tôm, giữ lại phần đuôi tôm cho đẹp ha các bạn. Tôm sau khi đã bóc vỏ thì còn khoảng 2 kg đó các bạn. Tiếp theo pha gia vị để áo tôm. Cho vào đây 1 muỗng cà phê bột nêm, 2 muỗng cà phê đường, 1/4 muỗng cà phê bột ngọt, 1 muỗng canh bột ớt nhuyễn, 1 muỗng canh bột ớt vải. Bạn nào không ăn cay được thì mình có thể giảm lượng ớt vải xuống nha. 1 muỗng cà phê bột tỏi. Trộn đều tất cả gia vị lên. Tôm mình đã bóc vỏ sạch sẽ. Cho gia vị đã trộn vào. Mình xóc đều lên nha. Tiếp theo thì mình nêm vào 2 muỗng cà phê nước mắm, 1 muỗng canh dầu ăn và 1 muỗng canh rượu nấu ăn ha. Rượu nấu ăn sẽ giúp tán đi mùi tanh và giúp tôm thơm hơn đó các bạn. Xóc đều lên một lần nữa nè. Giờ thì mình để khoảng 15 phút cho tôm ngấm gia vị nha. Cho tôm vào chảo và mình đảo đều trên lửa nhỏ vừa, cho tôm được ráo bớt và ngấm gia vị hơn đó. Các bạn đảo nhẹ, thấy hơi nước bay lên nè. Đảo trên bếp khoảng 5 phút. Sau đó mình xếp tôm ra khay để đem đi sấy nha. Mình lót giấy nến để tránh tình trạng là tôm bị dính đó các bạn. Sau đó thì mình cho tôm vào lò sấy. Sấy ở nhiệt độ 60 đến 65 độ C, là 140 đến 149 độ F đó các bạn. Trong vòng 4 đến 6 tiếng tùy theo các bạn muốn ăn khô hay là ăn mềm nha. Nhớ trở đều hai mặt để tôm được khô đều ha. Nếu không có lò sấy thì các bạn có thể đem phơi nắng.
chỉ cần một nắng to là ăn được rồi nha. Còn nếu muốn bảo quản lâu hơn thì mình phơi 2 nắng ha các bạn. Nếu phơi nắng thì mình đậy bằng vải mùng để tránh côn trùng ruồi muỗi ha. Và đây là tôm mình đã sấy được 6 tiếng rồi nè. Khô chắc và ngấm đều gia vị. Sau khi sấy xong thì mình cân lại còn khoảng 450g tôm thành phẩm nha. Các bạn nhớ để tôm nguội hoàn toàn rồi mình mới bảo quản trong lọ thủy tinh hoặc là túi zip ha các bạn. Vì là tôm chưa khô hoàn toàn nên mình nhớ bảo quản trong tủ lạnh để tôm không bị mốc nha. Mình bẻ ra nè, thấy thịt tôm bên trong giòn và rất là chắc. Khi ăn thì thịt tôm ngọt hòa quyện với gia vị cay cay, mặn ngọt hài hòa, rất là ngon luôn đó các bạn. Tôm này các bạn có thể rưới thêm nước giấm kiệu, ăn kèm với củ kiệu chua ngọt nè, bánh tét hay là dưa món đều rất là ngon nha. Hoặc chỉ đơn giản là nhâm nhi ăn không cũng ngon. Làm món nhắm với chút bia thì tuyệt vời luôn các bạn ơi. Chúc các bạn làm thành công nhé. Đừng quên like và subscribe kênh Cô Ba Bình Dương để nhận được nhiều công thức nấu ăn miễn phí nha. Cảm ơn các bạn đã theo dõi kênh. Chúc các bạn và gia đình một năm mới an khang thịnh vượng. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video kỳ sau nha.